núi Cấm, còn được biết đến với tên gọi Thất Sơn, nằm ở huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, Việt Nam. Đây là một trong những điểm du lịch nổi tiếng của vùng đất miền Tây Sông Nước, thu hút hàng triệu du khách trong và ngoài nước mỗi năm. Núi Cấm cao khoảng 710 mét so với mức nước biển ở là ngọn núi cao nhất trong dãy Thất Sơn. Nơi đây không chỉ sở hữu phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp, hùng vĩ mà còn chứa đựng những giá trị văn hóa lịch sử đặc biệt. Khi bắt đầu cuộc hành trình khám phá núi Cấm, du khách sẽ được trải qua con đường dốc lên dần dần qua từng bậc thang, trên con đường này bạn có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh của vùng đất an giang xanh mát bao la những rừng cây xanh um tạo thành bức tranh thiên nhiên sống động và sinh động đến núi cấm không thể không kể đến các di tích lịch sử văn hóa tiêu biểu như chùa tà lơn chùa phật lớn hay hang thánh mẫu đặc biệt là khu di tích quốc gia đền bà chùa xứ một trong những điểm du lịch tâm linh hàng đầu của việt nam Đền Bà Chúa Xứ không chỉ thu hút du khách bởi kiến trúc tráng lệ mà còn bởi câu chuyện thần thoại liên quan tới bà Chúa Xứ, người được coi là bảo hộ cho mọi người dân ở khu vực này. Ngoài ra, núi Cấm còn có hồ Ô Loan một điểm du lịch sinh thái thu hút không ít du khách. Hồ Ô Loan mang lại cho bạn cảm giác như được sống giữa thiên nhiên hoang dã và yên bình. Về phía tây núi Cấm là khu di tích Hang Thánh Mẫu hay Hang Chiêu Hồ, được coi là đỉnh của núi Cấm. Hang Thánh Mẫu có chiều dài khoảng 120m và rộng khoảng 40m trong hàng có các gian thờ riêng biệt để thờ các vị thánh mẫu theo phong tục tín ngưỡng của người việt khám phá núi cấm không chỉ giới hạn trong việc chiêm ngưỡng các di tích lịch sử hay tận hưởng không gian thiên nhiên hoang sơ du khách còn có thể tham gia vào các hoạt động giải trí như leo núi câu cá hay picnic tóm lại núi cấm là điểm du lịch mang lại cho bạn trải nghiệm phong phú và toàn diện từ thiên nhiên cho tới con người từ hiện tại cho tới quá khứ dù bạn là ai hay bạn muốn gì khi đi du lịch núi cấm luôn chào đón và mang lại cho bạn những nga trải nghiệm khó quên